Chào bạn, có một khán giả có nêu ra một vấn đề là tại sao tôn giáo Tân thần là chiếm ưu thế phát triển hơn các tôn giáo Ta thần? Thật ra mình thấy quan điểm này có lẽ là một thiên kiến kẻ sống sót survivorship bias. Đó có nghĩa là chúng ta hay nhìn vào những người hay vật đã vượt qua một quá trình chọn lọc nào đó và tin rằng những gì họ làm có tác dụng giúp họ vượt qua quy trình chọn lọc đó. Bây giờ chúng ta nhìn thấy một nửa dân số của toàn thế giới đều là đi theo Kitô giáo và Hồi giáo, có 4,1 tỷ. Nhưng có một trong những lý do rất lớn là vì người châu Âu phát hiện và chinh phục châu Mỹ, cuối cùng làm người châu Mỹ đi theo Kitô giáo, đặc biệt là người Nam Mỹ. Nhưng sở dĩ người châu Âu có thể phát hiện châu Mỹ đó không liên quan đến Kitô giáo mà là liên quan đến kỹ thuật hàng hải. Dân số của người Nam Mỹ có 665 triệu. Nếu chúng ta trở đi dân số này thì dân số theo thuyết Tân thần chỉ còn 3,4 tỷ. Còn dân số theo thuyết Ta thần, cụ thể là Ấn Độ giáo và Phật giáo, có 2,3 tỷ. Nhưng mấy bạn chú ý, cũng có nhiều người nói rằng mình không có tôn giáo, nhưng thật ra đa số của họ là người Đông Á. Vào ngày xưa họ sẽ nói họ là đi theo Nho giáo. Nho giáo cũng là một thuyết Ta thần. Vì vậy nếu thêm vào dân số này thì sẽ có 3,5 tỷ, không có kém hơn thuyết Tân thần nhiều lắm. Tuy nhiên, cũng có một số người có chủ trương rằng giáo lý của thuyết Tân thần là lý tính hơn và chủ động hơn, cho nên là tôn giáo tiến hóa hơn. Căn cứ của ý tưởng như vậy, chủ yếu là vì trong thuyết Ta thần có phân biệt nhiều thần linh và mỗi thần linh đều có vai trò và chức năng riêng biệt. Ví dụ có thần linh chuyên môn bảo hộ núi, cung cấp giải trí hay chữa bệnh. Sự phân biệt như vậy có vẻ mê tín. Còn trong thuyết Tân thần thì trực tiếp nói rằng tất cả quy luật và lực lượng trong vũ trụ đều được quy cho một thần đế duy nhất. Tư tưởng như vậy là lý tính hơn. Thật ra, ý tưởng như vậy có lưu hành vào thế kỷ 19, nhưng bây giờ ta không có rồi. Tại vì nếu lấy lý tính làm tiêu chuẩn thì hình như thuyết vô thần là lý tính nhất. Tất cả tôn giáo đều không lý tính lắm, đều nên bị loại bỏ. Công nghệ nên hoàn toàn sống theo khoa học. Câu này hình như nghe rất có lý, nhưng hình như cũng có một chút vấn đề. Theo tiêu chuẩn ở trên, Liên Xô là quốc gia lý tính nhất trong lịch sử nhân loại. Thế tại sao bây giờ Liên Xô không tồn tại nữa? Và tại sao bây giờ những binh lính nước Nga lại biến thành rất mê tín? Tại sao họ muốn thầy tu cầu nguyện cho Phật lệnh trước khi lên chiến trận? Thế hình như lý tính cũng có kiểu vô dụng. Ok, không nói về lý tính nữa. Nếu chúng ta chỉ nhìn vào giáo lý, chúng ta có thể giải thích ưu thế của thuyết Tân thần hay không? Hình như cũng không thể. Đối với Kitô giáo, tín đồ có nghĩa vụ tham gia thánh lễ ở nhà thờ vào mỗi chủ nhật. Theo thống kê, ở nation sinh của văn minh Kitô giáo, tức là châu Âu, tỷ lệ tham dự nhà thờ mỗi tuần là thấp hơn 20%. Nhưng ở những quốc gia bị Kitô giáo hóa vì cuộc thực dân châu Âu, ví dụ châu Mỹ, châu Phi và Đông Nam Á, tỷ lệ tham dự nhà thờ đều cao hơn 40%. Một tín đồ Kitô giáo mà không có tham dự nhà thờ thì có nghĩa là không có cuộc sống tôn giáo nhiều lắm. Rất khó nói là tình cảm của họ với tôn giáo có cao hơn tình cảm của những fans với ngôi sao. Ở nation sinh của văn minh Kitô giáo, tức là châu Âu, họ có truyền thống Kitô giáo lâu dài nhất, thì họ cũng nên được giáo lý của Kitô giáo ảnh hưởng nhiều nhất. Thế tại sao họ không có cuộc sống Kitô giáo nhiều lắm nữa? Cùng ở những khu vực mà Kitô giáo của họ là bắt nguồn vì cuộc thực dân châu Âu, họ không có truyền thống Kitô giáo lâu dài, nhưng có nhiều tín đồ vẫn tham dự nhà thờ mỗi tuần. Đó có nghĩa là sức sống Kitô giáo của họ lại mạnh hơn châu Âu bây giờ. Tại sao? Không chỉ là vậy, một tôn giáo Tân thần khác, Hồi giáo, cũng có hiện tượng tương tự. Theo giáo lý của Hồi giáo, tín đồ có nghĩa vụ cầu nguyện 5 lần mỗi ngày. Ở nation sinh của Hồi giáo, tức là Trung Đông, tỷ lệ cầu nguyện 5 lần mỗi ngày là khoảng 70%. Cũng không phải là cao nhất. Tỷ lệ của Đông Nam Á và châu Phi là cao hơn họ. Tuy thời gian tiếp nhận Hồi giáo của họ là ngắn hơn Trung Đông, cùng ở Trung Á, tuy họ từng có xây dựng đế quốc Hồi giáo vĩ đại, đặc biệt là Thổ Nhĩ Kỳ, tỷ lệ của họ là thấp nhất. Đa số là thấp hơn 50%. Kazakhstan thậm chí chỉ có 4% thôi. Không chắc Hồi giáo vẫn còn ý nghĩa cho họ không. Một tôn giáo được phát triển hay không có nhiều lý do ngoài bên yếu tố tôn giáo. Lý tính không thể làm tiêu chuẩn để phán đoán tôn giáo. Giáo lý của một tôn giáo cũng không thể giải thích tín đồ của họ sẽ ngoan đạo hay không. Thưa quý vị, trong video hôm nay, xin để mình nói về một chủ đề lớn hơn, đó là sự ngạo mạn của lý tính.